Lý Thừa Phong đứng bên ngoài phòng nghe thấy 4 chữ Thần Mộc tiên sinh, trong lòng giật mình. Lại là người nhà Thần Mộc, nếu Ngưu Kính Đức kiên quyết không đồng ý xây trường học thì e rằng người nhà Thần Mộc sẽ không tha cho ông ta. Lúc này lại có một tiếng quát giận dữ vọng ra từ phòng. Ha ha, Hàn Thiên Bắc, ta, Ngưu Kính Đức không phải là kẻ dễ bị dọa nạt. Chỉ cần có ta ở đây, không có sự cho phép của ta xem ai dám xây trường học ở Thanh Châu Thành. Hàn Thiên Bắc tức giận đến mức mặt xanh lè, sau đó quay sang nhìn Thần Mộc Nhị Thái Lang ngồi bên cạnh, nở nụ cười lấy lòng, nói: Thần Mộc tiên sinh, thật xin lỗi, ngài cũng thấy rồi đấy, ta nói mà hắn chẳng chịu nghe, các ngài tự nghĩ cách đi. Thần Mộc Nhị Thái Lang gật đầu, với nụ cười hiền hòa và giọng nói dịu dàng, ông ta nói: Thành chủ Ngưu, hình như ngài chỉ có một người con trai, năm kia vừa mới kết hôn, còn có một cháu gái rất đáng yêu, chắc hẳn cuộc sống của ngài rất hạnh phúc. Mặt Ngưu Kính Đức đột nhiên trở nên vô cùng âm trầm. Ông ta rõ ràng biết rằng Thần Mộc Nhị Thái Lang đang gián tiếp đe dọa mình. Không chút sợ hãi, với giọng giận dữ, ông nói: Nếu ngươi dám động đến một sợi tóc của gia đình ta, Ngưu Kính Đức tuyệt đối sẽ không để ngươi rời khỏi Hoa Hạ sống sót. Nói xong câu đó, Ngưu Kính Đức không chút sợ hãi, ánh mắt khinh miệt nhìn lướt qua Thần Mộc Nhị Thái Lang và Hàn Thiên Bắc ngồi bên cạnh, sau đó nhặt cái túi dưới đất lên và đi ra ngoài. Thấy Ngưu Kính Đức định rời đi, Hàn Thiên Bắc tức giận đứng dậy gầm lớn: Ngưu Kính Đức, ai cho phép đi, đứng lại cho ta, hôm nay ông phải đồng ý việc xây trường, nếu không ta sẽ không bỏ qua. Cút, nếu ngươi muốn làm chó đó là chuyện của ngươi. Ta là Ngưu, ta tuyệt đối không làm chó. Ngưu Kính Đức khinh thường nói rồi mạnh mẽ đẩy cửa bước ra ngoài, vừa đúng lúc gặp Lý Thừa Phong đứng ngoài cửa. Lý tiên sinh, sao anh lại ở đây? Tôi đến đây ăn cơm, chẳng lẽ không được sao? Lý Thừa Phong mỉm cười trả lời thản nhiên, khâm phục Ngưu Kính Đức vô cùng. Đây là một người đàn ông thực thụ, đối mặt với sự đe dọa từ người Nhật và lão thành chủ ông ta không hề sợ hãi. Ngưu Kính Đức mỉm cười nhẹ rồi nhanh chóng nhận ra mục đích của Lý Thừa Phong khi đến đây. Trong lòng vô cùng cảm động, ông ta khoác vai Lý Thừa Phong nói: Gọi Thanh Y, chúng ta về thôi. Trên đường về, Ngưu Kính Đức thở dài, nói với vẻ bất lực, nghĩ đến việc lão thành chủ đã bị người Nhật mua chuộc. Trong lòng vô cùng buồn bã, đồng thời cảm thấy đau xót. Ở Hoa Hạ, chỉ cần bạn có tiền hầu như không có việc gì là không thể giải quyết được. Nếu vẫn không thông thì là vì tiền chưa đủ nhiều, chỉ cần đủ tiền dù trong chai là nước tiểu cũng có thể dán nhãn là vaccine. Lý Thừa Phong nhắc Ngưu Kính Đức gần đây cẩn thận hơn. Thần Mộc này tuyệt đối không phải người thường. Ngưu Kính Đức gật đầu rồi nói: Lý tiên sinh, vật liệu cần cho thuật mở vận mè đen và thạch cảm đương đã chuẩn bị xong. Lập tức mời Lý Thừa Phong về nhà cùng xem. Lý Thừa Phong gật đầu, nhanh chóng tới nhà của Ngưu Kính Đức. Trần Thanh Hân thấy Lý Thừa Phong đến nhà lập tức lấy thạch cảm đương ra, cùng lúc hỏi: Lý tiên sinh, thạch cảm đương này nên đặt ở đâu mới hóa giải được sát khí góc huyết? Việc đặt thạch cảm đương có kiêng kỵ gì không? Lý Thừa Phong gật đầu, việc đặt thạch cảm đương trong nhà để hóa giải sát khí góc huyết thực sự có vài điều kiêng kỵ. Sau đó anh ta nói việc đặt thạch cảm đương trong nhà tốt nhất đừng để ở trong bếp hoặc phòng ngủ, và cũng không nên đặt gần nhà vệ sinh. Thời gian đặt thạch cảm đương tốt nhất là vào khoảng 7 đến 9 giờ sáng, mặt có chữ phải hướng về phía góc huyết. Sau khi nói xong một số chi tiết về thạch cảm đương, Lý Thừa Phong lại lấy ra la bàn tam hợp lẩm bẩm không ngừng, nhanh chóng tìm ra vị trí quan trọng của Ngưu Kính Đức. Vị trí quan lộc lưu niên và thanh long phong thủy vị, rồi lần lượt đặt cây mè đen được buộc bằng vải đỏ. Sau khi mọi thứ được hoàn thành, Ngưu Kính Đức ngay lập tức thấy trán mình tỏa sáng với hào quang đỏ rực, sao quan lộc lấp lánh, ba vị trí quan trọng cũng tỏa sáng với ánh đỏ rực rỡ, đúng là thời vận đang đỉnh cao. Lúc này, Lý Thừa Phong lại vô cùng lo lắng, Ngưu Kính Đức trong số mệnh không có quan ấn, e rằng không thể duy trì vận may lớn. Sau đó anh ấy lại dặn dò thêm một số chi tiết và lưu ý. Sau khi hoàn tất, Lý Thừa Phong trở về Tùy Duyên Đường. Thời gian trôi qua rất nhanh, chớp mắt đã 3 ngày. Trong 3 ngày đó, Trần Thanh Y đến Tùy Duyên Đường mỗi ngày, mối quan hệ của hai người ngày càng thân thiết. Hôm đó, hai người đang chuẩn bị hẹn hò xem phim thì đột nhiên điện thoại của Trần Thanh Y reo lên. Trong điện thoại giọng lo lắng của Trần Thanh Hân vang lên: Thanh Y, có chuyện không hay rồi, mau tới bệnh viện, anh rể của em gặp chuyện rồi. Trần Thanh Y vội vàng cúp máy, cùng Lý Thừa Phong lái xe đến bệnh viện. Chẳng mấy chốc đã đến bệnh viện. Sau khi tìm hiểu tình hình, ban đầu Lý Thừa Phong nghĩ rằng người Nhật ra tay, cho đến khi thấy Ngưu Kính Đức nằm trên giường bệnh, thấy ông ta mặt mày hồng hào, trán tỏa hào quang đỏ rực, trông không giống như bị trúng tà thuật. Lý Thừa Phong đã hiểu ra chuyện gì. Điều anh lo lắng cuối cùng đã xảy ra. Đứng cạnh là Trần Thanh Hân nhìn Ngưu Kính Đức nằm trên giường bệnh khóc lóc nức nở. Lý tiên sinh, chồng tôi bị làm sao vậy? Lý Thừa Phong thở dài, nói ra nguyên nhân khiến Ngưu Kính Đức ngã bệnh. Ngưu Kính Đức bị bệnh chính là vì số mệnh của ông ta không gánh nổi vận may lớn. Ngưu Kính Đức vốn dĩ không có số làm quan, vì yếu tố phong thủy mà ngẫu nhiên ông ấy đã ngồi vào vị trí thành chủ Thanh Châu. Đây đã là giới hạn mà số mệnh của ông ấy có thể chịu đựng. Giờ lại dùng thuật mở vận mè đen để tăng thêm vận may. Vận may của ông ấy đang ngày càng tăng lên, nhưng số mệnh của ông ấy không thể chịu đựng nổi vận may quá lớn. Đôi khi con người không thể cưỡng lại số mệnh, những thứ không có trong số mệnh nếu cố tình thêm vào thì người đó chắc chắn sẽ không chịu nổi. Trần Thanh Y và Trần Thanh Hân nghe xong lời của Lý Thừa Phong đều cảm thán không ngừng. Số mệnh thực sự khiến con người không thể hiểu nổi. Lý Thừa Phong cũng không hiểu số mệnh là gì, tại sao nó có thể điều khiển cả cuộc đời con người. Ông nhìn Trần Thanh Hân rồi nói: vạn sự đều do mệnh, không thể cưỡng cầu.
Thành chủ Ngưu có thể làm đến chức thành chủ đã là giới hạn của ông ấy. Các vị về nhà hãy lấy 3 cây mè đen kia xuống. Trần Thanh Y và Trần Thanh Hân gật đầu, hoàn toàn tin tưởng vào lời của Lý Thừa Phong. Số mệnh thật kỳ diệu, đôi khi không thể không tin. Lý Thừa Phong và Trần Thanh Y ở lại bệnh viện chăm sóc Ngưu Kính Đức, còn Trần Thanh Hân vội vã về nhà lấy xuống 3 cây mè đen đã đặt trong nhà. Không lâu sau, Ngưu Kính Đức đã tỉnh lại. Từ việc ông ta, họ biết được mấy người Nhật đó đã đi Ba Thục 3 ngày trước. Lý Thừa Phong vội hỏi việc xây trường vẫn chưa giải quyết xong, sao mấy người Nhật đó lại chạy tới Ba Thục? Họ đến Ba Thục làm gì? Ngưu Kính Đức dù rất mệt nhưng vẫn trả lời, tôi nghe Hàn Thiên Bắc nói mấy người Nhật đó đến Ba Thục hình như có việc rất quan trọng cần làm. Hàn Thiên Bắc còn nói đợi Thần Mộc Tiên Sinh giải quyết xong chuyện ở Ba Thục sẽ quay lại tính sổ với tôi. Bắt cả gia đình tôi phải trả giá. Nhìn Ngưu Kính Đức mệt mỏi, Lý Thừa Phong nói, thành chủ Ngưu, ngài hãy nghỉ ngơi đi, tôi sẽ đến thăm ngài sau vài ngày nữa. Ngưu Kính Đức nhắm mắt gật đầu. Trần Thanh Y quyết định ở lại chăm sóc Ngưu Kính Đức. Lý Thừa Phong một mình rời bệnh viện về Tùy Duyên Đường. Trong lòng có một dự cảm xấu, mấy người Nhật đi Ba Thục chắc chắn không có ý định tốt. Hôm sau, Lý Thừa Phong đọc được một bản tin trên điện thoại. Ở khu vực Ba Thục xảy ra động đất. Sau khi đọc xong bản tin, Lý Thừa Phong vô cùng bối rối. Tại sao động đất lại xảy ra mà không hề có dấu hiệu báo trước? Bất chợt anh nghĩ đến mấy người Nhật, liệu trận động đất này có liên quan đến họ không? Nghĩ đến những ghi chép trong sách cổ phong thủy, nếu long mạch bị phá thì sẽ có thảm họa lún đất. Lý Thừa Phong kinh hãi, chẳng lẽ long mạch ở Ba Thục đã bị phá? Anh quyết định đi Ba Thục để kiểm tra long mạch ở đó, tiện thể tìm mấy người Nhật đó. Nếu thật sự họ phá long mạch Ba Thục gây ra động đất, nhất định phải khiến họ trả giá bằng máu. Trước khi lên đường, Lý Thừa Phong nhớ đến Vương Bân đã lâu không gặp và cả Vương Nhị Cương. Lần này tình hình khá đặc biệt, quyết định gọi 2 người họ cùng đi. Trên đường ít nhiều có người giúp đỡ. Sau đó, Lý Thừa Phong gọi điện cho Vương Bân và Vương Nhị Cương rủ họ cùng đi Ba Thục. Khi biết Lý Thừa Phong muốn đến Ba Thục tham gia cứu trợ, 2 người không chút do dự quyết định đi cùng. Lý Thừa Phong chuẩn bị đồ đạc đơn giản, mang theo tất cả số tiền tiết kiệm rồi thắp 3 nén hương trước hình tổ sư. Sau đó, anh rời Tùy Duyên Đường và bắt một chiếc taxi đi về phía sân bay. Chẳng mấy chốc đã đến sân bay, Vương Bân và Vương Nhị Cương cũng lần lượt đến nơi. Lâu ngày không gặp, Lý Thừa Phong nhìn chằm chằm Vương Bân nói với vẻ không hài lòng. Bân tử, dạo này cậu bận gì thế? Điện thoại cũng không nghe, có phải quên luôn người bạn cũ này rồi không? Ha ha, tôi quên ai cũng không bao giờ quên cậu, chúng ta là bạn tốt nhất mà. Vương Bân cười, vẫn giữ dáng vẻ ngờ nghệch, ngốc nghếch. 2 người trò chuyện vài câu, Lý Thừa Phong giới thiệu Vương Nhị Cương với Vương Bân. Lý Thừa Phong vốn định gọi cho Trần Thanh Y để báo cho cô ấy biết mình đi Ba Thục cứu trợ, nhưng khi cầm điện thoại lên lại đặt xuống. Nếu nói với Trần Thanh Y cô ấy chắc chắn sẽ lo lắng. Nghĩ vậy nên thôi, chẳng mấy chốc máy bay đã hạ cánh xuống sân bay Ba Thục. 3 người ăn qua loa một chút rồi mua một số vật tư cần thiết, sau đó lên xe buýt hướng về phía vùng bị nạn. Đi không ngừng nghỉ cuối cùng cũng đến vùng ngoại vi của khu vực bị nạn. Trời lất phất mưa, phóng tầm mắt ra xa chỉ thấy những ngôi nhà đổ nát và đường xá gãy vụn. Vô số tổ chức dân sự và quan chức đang tiến về nơi bị ảnh hưởng nặng nhất. Đột nhiên từ trên cao vang lên tiếng động cơ gầm rú. Ngẩng đầu lên, hơn chục chiếc trực thăng quân sự bay nhanh qua đầu. Lý Thừa Phong xuống xe, thói quen là quan sát địa thế xung quanh, biểu cảm lập tức trở nên vô cùng nghiêm trọng. Khi đất ở khu vực này đã tan rã, có thể thấy long mạch đã bị phá. Trong lúc Lý Thừa Phong đang ngẩn người, nghĩ về việc đã phá long mạch của Ba Thục, đột nhiên anh nghe thấy tiếng giống đau đớn của một con rồng vang lên ở xa. Âm thanh như tiếng kêu thảm của con bò già. Nghe tiếng giống của con rồng càng lúc càng rõ, Lý Thừa Phong cảm thấy đau lòng. Con rồng phong thủy này chắc chắn đã bị trọng thương, nếu không nhanh chóng ngăn chặn khí mạch đất thoát ra, con rồng phong thủy này chắc chắn sẽ không sống được lâu. Lý Thừa Phong đầy phẫn nộ rồi thốt lên, rốt cuộc là kẻ khốn nào đã phá long mạch của Ba Thục. Khi Lý Thừa Phong vẫn đang tức giận, tiếng rồng giống đột nhiên biến mất, ngay sau đó một luồng ánh sáng bạc xé toạc bầu trời. Tiếp theo là tiếng sấm đinh tai nhức óc, mặt đất dưới chân bắt đầu rung chuyển. Cảm nhận được sự rung lắc của mặt đất, Lý Thừa Phong vội vàng hét lên, mọi người cẩn thận, có dư chấn. Dư chấn kéo dài khoảng 1 phút rồi từ từ biến mất. Mặt đất dưới chân trở lại yên tĩnh như ban đầu. Vương Bân cũng đứng dậy từ dưới đất, mặt cậu ta tái nhợt vì sợ hãi, nhìn ngôi nhà đổ nát không xa và ngọn núi mất đi nửa phần thân, không nhịn được mà thốt lên, động đất thật đáng sợ, con người trước thiên tai thật quá nhỏ bé. Vương Nhị Cương cũng trầm trồ thán phục rồi quay sang nhìn con đường bị gãy đoạn, với vẻ bất lực nói, Lý tiên sinh, có vẻ chúng ta chỉ có thể đi bộ thôi. Đi thôi. Sau nửa ngày leo núi 3 người đều kiệt sức. Lý Thừa Phong vừa ngồi xuống lại nghe thấy từ núi Cửu Long xa xa vang lên những tiếng giống đau đớn của rồng. Lý Thừa Phong ngước nhìn về phía phát ra âm thanh, gương mặt lập tức đầy vẻ sốc và đau lòng. Chỉ thấy trên bầu trời không xa một con rồng phong thủy toàn thân đầy thương tích đang bay vọt lên từ núi Cửu Long. Con rồng phong thủy này có nhiều lỗ lớn xuyên qua cơ thể, máu đã chảy dài trên thân và vảy rồng cũng rơi rụng nhanh chóng. Thấy cảnh tượng này Lý Thừa Phong vô cùng đau lòng, nhưng anh lại không thể làm gì. Con rồng phong thủy này không thể cứu được nữa. Vương Nhị Cương ngồi cạnh thấy Lý Thừa Phong đột nhiên đứng dậy ngạc nhiên hỏi, Lý tiên sinh, ngài sao vậy? Không có gì, Lý Thừa Phong trả lời qua loa. Đúng lúc này con rồng thần bay ra từ núi Cửu Long phát ra tiếng giống đau đớn cuối cùng. Cặp móng vuốt vốn đang quẫy đạp cũng dừng lại ngay lập tức.
hai móng từ từ khép lại và thân mình rơi xuống nặng nề. Khi thân rồng chạm đất, trời đất đột nhiên nổi lên cơn gió mạnh, khí mạch đất trào ra từ dưới mặt đất. Tiếp theo là một trận dư chấn dữ dội, cùng với một luồng khói bạc, theo sự rung chuyển của mặt đất, trào ra từ dưới lòng đất. Vương Bân và Vương Nhị Cương nhìn mặt đất nhấp nhô phía trước sợ hãi tái mét, vội vàng đứng dậy và bỏ chạy, miệng vừa hét lên, "Thừa Phong, chạy nhanh, có yêu quái, Lý tiên sinh, chạy mau." Hai người hoảng loạn bỏ chạy. Lý Thừa Phong lại mỉm cười và khinh bỉ nói, "Quay lại, đó không phải yêu quái, đó là khí đất trào ra, vùng đất nhấp nhô này chỉ có đường kính khoảng 5-6 mét." Vương Bân với ánh mắt hoảng sợ nhìn mặt đất phía trước tò mò hỏi, "Thừa Phong, tại sao mặt đất lại động đây? Tại sao lại bốc khói trắng?" Lý Thừa Phong ngồi xuống, trong khi nghỉ ngơi anh bắt đầu giải thích lý do mặt đất nhấp nhô. Tình trạng mặt đất nhấp nhô như thế này là rất phổ biến khi xảy ra động đất. Nếu dùng phong thủy huyền học để giải thích đó là do khí mạch đất thoát ra. Có hai lý do chính, thứ nhất là khí mạch đất ở đây quá mạnh, thứ hai là vì đây là nơi hội tụ khí mạch đất. Khi động đất xảy ra những nơi mặt đất nhấp nhô thế này thực ra là một vùng đất phong thủy quý giá hiếm có, và cũng là điểm tụ khí phong thủy. Nếu chôn cất tổ tiên ở nơi đất nhấp nhô này muốn không phát đạt cũng khó. Vương Nhị Cương và Vương Bân nghe xong đều mắt sáng rực, nhìn vào mảnh đất trước mặt còn đang nhấp nhô và nói với giọng đầy kích động, "Lý tiên sinh, đây là một vùng đất phong thủy quý giá." "Đúng vậy," Lý Thừa Phong gật đầu, "nhưng thật tiếc, mặc dù đây là một điểm tụ khí phong thủy quý giá nhưng khí mạch đất đã bị rò rỉ. Kết quả là nơi này từ đất phong thủy quý giá đã biến thành vùng đất phong thủy suy tàn. Do trời đã tối và đường núi khó đi, ba người chỉ có thể dựng lều nghỉ ngơi tại chỗ, đợi sáng mai rồi tính tiếp." Trời vẫn tiếp tục mưa phùn không ngừng, đêm ở trong núi rất lạnh, nửa đêm đột nhiên một cơn gió lạnh thổi qua, Vương Ngân đang ngủ say đột nhiên rùng mình rồi từ từ mở mắt. Trong trạng thái mơ màng, anh ta dường như nghe thấy tiếng gõ chiêng trống vang lên từ dưới thung lũng cùng với tiếng kèn lảnh lót. Anh ta mơ màng nhìn về phía phát ra âm thanh, ngay lập tức tái mặt vì sợ hãi, chỉ thấy trong thung lũng phía dưới phát ra ánh sáng xanh lục mờ ảo. Trong ánh sáng xanh ấy có thể nhìn thấy rõ ràng một người cưỡi ngựa cao, mặc giáp trụ đi trước đoàn. Phía sau người đó là một đội quân đông đảo mặc giáp, cầm vũ khí. Trông thật kỳ quái, những binh lính đó chia thành hai hàng, ở giữa là vô số người già, trẻ, nam, nữ. Họ mặc đủ loại trang phục, tất cả đều cúi đầu đi theo người cưỡi ngựa một cách chậm rãi. Đoàn người kỳ quái này dài ít nhất cũng phải vài ngàn mét. Anh vội vàng lay Lý Thừa Phong bên cạnh, giọng run rẩy nói, "Thừa Phong, nhanh tỉnh dậy nhanh đi, có chuyện gì?" Lý Thừa Phong lờ mờ hỏi trong giấc ngủ. Vương Bân mặt đầy lo lắng, tiếp tục lay Lý Thừa Phong. Giọng run rẩy nói tiếp, "Thừa Phong, cậu mau tỉnh dậy, nhìn xuống phía dưới kia." Lý Thừa Phong chậm rãi mở mắt trong cơn mơ màng, nhìn theo hướng tay Vương Bân chỉ về phía thung lũng bên dưới. Khi nhìn thấy cảnh tượng dưới thung lũng, anh lập tức tỉnh hẳn, mặt đầy vẻ kinh ngạc và sợ hãi. Vương Nhị Cương cũng đã tỉnh, khi nhìn thấy cảnh tượng dưới thung lũng anh ta lập tức tái mét vì sợ hãi. Giọng run rẩy hỏi, "Lý tiên sinh, chuyện này là sao? Sao lại có nhiều người đến vậy?" Lý Thừa Phong hít một hơi thật sâu cố trấn tĩnh lại sau cơn sốc. Sau đó mở miệng nói, "Đây chắc hẳn là hiện tượng âm binh quá cảnh." Âm binh quá cảnh. Với 4 từ này Vương Bân và Vương Nhị Cương không hề xa lạ, vì nhiều người đã nghe qua truyền thuyết về âm binh quá cảnh. Lý Thừa Phong gật đầu nói một cách thản nhiên, "Đúng vậy, đây chính là âm binh quá cảnh, khi một nơi xảy ra thảm họa lớn và có rất nhiều người thiệt mạng. Những người đó đều không chết bình thường, hiện tượng âm binh quá cảnh kỳ quái sẽ xuất hiện. Những âm sai bình thường không thể dẫn dắt quá nhiều âm hồn về địa phủ nên phải phái âm binh âm tướng đến dẫn đường." Ba người đều kinh ngạc đến sững sờ, thật khó mà tưởng tượng, truyền thuyết về âm binh quá cảnh lại thực sự tồn tại. Những nhân viên cứu trợ khác cũng chứng kiến cảnh này, mỗi người trên khuôn mặt cũng đều lộ vẻ kinh hoàng. Hiện tượng kỳ quái này kéo dài khoảng 5-6 phút, ánh sáng xanh lục trong thung lũng dần biến mất, và những bóng người trong ánh sáng cũng tan biến dần. Nhìn những bóng dáng biến mất trong thung lũng, Lý Thừa Phong cảm thấy vô cùng đau buồn. Có bao nhiêu người đã mất mạng trong thảm họa này đội âm binh quá cảnh mới dài đến vậy? Hiện tượng âm binh quá cảnh lần này đã lan truyền khắp Trung Quốc. Nhiều người nghe được từ mạng xã hội hoặc từ bạn bè về truyền thuyết âm binh quá cảnh lần này. Sự thật của sự việc này không ai có thể xác nhận, có lẽ chỉ những người tận mắt chứng kiến mới biết được. Sáng sớm hôm sau, khi trời vừa hửng sáng, ba người lập tức tiến về khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất. Lý Thừa Phong nhìn đống đổ nát trước mắt và những nhân viên cứu hộ đang bận rộn trên đó. Lòng anh nặng trĩu. Đúng lúc đó, một người đàn ông trung niên mặc quân phục bước đến trước ba người rồi mở lời. "Đồng hương, các cậu cũng đến tham gia cứu hộ đúng không? Bây giờ chúng tôi đang rất thiếu nhân lực, nhiều đứa trẻ đang bị mắc kẹt dưới trường học cần cứu hộ khẩn cấp. Các cậu có thể giúp được không?" Đó là điều chúng tôi phải làm." Cả ba người đồng thanh đáp và gỡ ba lô xuống rồi tham gia ngay vào đội cứu hộ. Thời gian trôi qua, một số đứa trẻ đã được cứu thoát, nhưng một số khác lại không may mất mạng. Có một bé gái bị mắc kẹt dưới tảng đá lớn, vì không được cứu chữa kịp thời, đứa trẻ dần trút hơi thở cuối cùng trước mặt họ. Nhìn cảnh tượng đau lòng trước mắt, cả ba người đều rơi nước mắt. Người đàn ông trung niên khi nãy bước đến vỗ vai Lý Thừa Phong, với giọng đầy thương cảm nói, "Chàng trai trẻ, đừng khóc nữa, vẫn còn nhiều đứa trẻ đang đợi các cậu cứu hộ. Bây giờ các cậu phải kìm nén nỗi buồn và cứu chúng ra an toàn." Lý Thừa Phong lau nước mắt và gật đầu với người đàn ông trung niên.
Người đàn ông mỉm cười nhẹ vỗ vai Lý Thừa Phong nói: "Tôi tên là Lý Thế Hào, có khó khăn gì thì cứ nói với tôi." Lý Thừa Phong gật đầu thật mạnh, sau đó lau nước mắt, cùng với Vương Nhị Cương và Vương Bân, không màng mệt mỏi tiếp tục giải cứu những đứa trẻ khác dưới đống đổ nát. Thời gian trôi qua rất nhanh, bất giác đã qua 3 ngày, đội cứu hộ đến ngày càng nhiều. Ngoài các đội cứu hộ từ khắp Trung Quốc còn có các thành viên cứu hộ từ nhiều quốc gia. Các tầng lớp trong xã hội Trung Quốc cũng đang quyên góp. Lý Thừa Phong cũng đã quên hết số tiền tiết kiệm của mình, chỉ giữ lại tiền mua 3 vé xe về nhà. Sau 3 ngày cứu hộ, Lý Thừa Phong đã chứng kiến nhiều khoảnh khắc cảm động và cả những nỗi đau khó quên. Sau đó Lý Thừa Phong lại gặp Trần Thanh Y, hai người một ngày không gặp như ba thu, không tránh được vài câu tình tứ. Chỗ này không cần kể nhiều, bây giờ số lượng cứu hộ đã ngày càng đông. Lý Thừa Phong quyết định đi xem thử núi Cửu Long, xem rốt cuộc trên ngọn núi đó đã xảy ra chuyện gì. Khi Vương Bân và Vương Nhị Cương biết Lý Thừa Phong muốn đến núi Cửu Long, cả hai không ngần ngại quyết định đi cùng anh. Sau khi ngủ một ngày một đêm, tinh thần của ba người đã khá hơn nhiều. Khoảng sau 2 đến 3 giờ leo núi, họ đã lên đến một đỉnh núi không quá cao. Đứng trên đỉnh núi, Lý Thừa Phong nhìn về phía núi Cửu Long không xa. Địa mạch của toàn bộ dãy núi đã cạn kiệt, nhiều cây cối và cỏ trên núi đã bắt đầu héo úa. Nhìn ngọn núi Cửu Long trước mặt, Lý Thừa Phong thở dài, với giọng đầy bất lực nói: "Long mạch của núi Cửu Long đã bị người ta phá vỡ rồi." Vương Bân và Vương Nhị Cương đầy vẻ khó hiểu, họ không thể tưởng tượng nổi ngọn núi khô cằn trước mắt này lại từng là một long mạch phong thủy. Vương Nhị Cương nhìn Lý Thừa Phong lập tức hỏi: "Lý tiên sinh, anh nói ngọn núi này là một long mạch?" "Đúng vậy, ngọn núi này là long mạch lớn nhất ở khu vực Ba Thục, cũng là một trong 24 long mạch chính của Trung Hoa. Thật tiếc, long mạch này đã bị phá hủy." Lý Thừa Phong nói trong khi anh bước về phía núi Cửu Long. Trên đường đi, anh còn giảng giải cho Vương Bân và Vương Nhị Cương nhiều kiến thức về long mạch trong phong thủy.